Anh em VN United 50 đang check in. Hôm nay là game thứ 4 phải không? Game số 4 is the fourth game of the league against the Thunder Chinese team. Hôm nay là đội game số 4 đá với đội Chinese Thunder over 50. Đây là đội 50 Thunder over 50.